Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Thơ Vlog ẩm thực bốn phương. Mấy hôm nay mình bận quá các bạn ơi, không ra được clip, mong các bạn thông cảm. Bây giờ mình sẽ đi chợ đây. Để xem hôm nay mình làm món gì thì xin mời các bạn cùng theo dõi với Thơ nhé. Mấy đứa ổng có điện thoại à? Kìa mấy đứa mình cho mình vui gì nào dở lắm. Em có Ký nhiêu anh? ký có 20 à, rẻ lắm. Cái này mới có 8 lạng à. Lấy cái bự gì nữa đi. Đây nè anh. Cậy nó dư chút đây luôn. Ơi ăn bông lao hay là em bông lao kìa em. Em mua em làm gỏi. Mình đã đi chợ về rồi đây. Thì nguyên liệu hôm nay dùng để làm món gỏi ngó sen hạt điều gồm các nguyên liệu như sau: 700g thịt ức gà, 300g tôm bạc thẻ, 300g tai heo, 500g ngó sen, 300g hạt điều, 300g dưa leo, 200g cà rốt và một trái ức sừng trâu, 100g củ hành tây, 100g rau thơm gồm có húng quế, húng lủi, húng cây và rau răm, 50g rau cần tàu, chanh, 50g hành phi, 2 muỗng cà phê tỏi băm, 2 muỗng cà phê ớt băm, giấm, đường, muối và nước mắm. Bây giờ mình ướp vào thịt gà 1 muỗng muối và 1 muỗng đường. Mình ướp đây khoảng 15 phút sau rồi mình sẽ đi luộc nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi bào cái ngó sen. Trước khi mình bào ngó sen thì mình cho vào đây một chút giấm và 2 muỗng đường. Rồi mình quậy cái này lên. Mình cho vào dưa leo 2 muỗng đường. Mình ướp khoảng 5 phút. Sau đó khi mình dùng thì mình vắt ráo nha các bạn. Rồi cà rốt mình chặn hình răng cưa xong rồi mình cũng ướp đường. Cho 2 muỗng đường vào đây nha các bạn. Mình ướp chút xíu nữa mình làm xong rồi mình vắt ráo. Rồi hành tây mình đã thái mỏng rồi, bây giờ mình cho cũng vào đây 2 muỗng đường và một ít giấm.
Tôm mình đã luộc chín và lột vỏ ra để cái đuôi lại các bạn, để cho nó đẹp. Hạt điều này mình đã tách làm đôi, bây giờ mình đem đi xào. Mình cho vào tô khoảng 100 ml nước mắm. 4 muỗng đường. Ngó sen, cà rốt, hành tây, dưa leo mình đã vẩy ráo nước rồi. Bây giờ mình sẽ đem trộn. Món gỏi gà trộn ngó sen hạt điều nhìn ngon và hấp dẫn quá nè. Ăn lạ miệng lắm đó các bạn. Nếu các bạn xem thấy hay thì cho mình một like, đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Video đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong clip sau. Bye bye.